Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Dạo gần đây mình đang bị mê bài Chân Ái, nên mình muốn làm một makeup look lấy cảm hứng từ bài hát này. Đầu tiên, mình dùng primer bôi đều lên mặt để làm đều màu da và làm mờ lỗ chân lông. Sau đó dùng kem nền tán lên da. Mình dùng kem nền tiệp màu da chứ không dùng loại màu sáng. Dùng cọ tán đều. Dùng cọ thì độ che phủ sẽ cao hơn là dùng mút. Mình dùng che khuyết điểm, che quầng thâm dưới mắt, cánh mũi, khóe môi và môi. Mình che phủ cả phần lông mày nữa để vẽ lại dáng lông mày cho đẹp hơn. Tán đều che khuyết điểm ra. Dùng chì xé để tạo dáng lông mày. Bắt đầu kẻ ở phần đầu lông mày, kéo xếch lên cao ở phần đuôi. Dùng đầu chì phẩy nhẹ, vẽ thêm lông cho phần đầu mày. Dùng chổi chải đều lông mày cho tan đều và tự nhiên hơn. Dùng cọ vát lấy che khuyết điểm, vẽ lại dáng lông mày cho sắc nét. Lấy phấn màu đen tan đều lên phần đuôi lông mày. Cuối cùng là phủ một lớp mascara để định hình lại phần lông mày. Các bạn làm tương tự cho phần lông mày bên kia, dùng phấn màu trắng tan toàn bộ bầu mắt. Màu cam sẽ là chủ đạo của makeup look này, tan đầu lên bầu mắt, sau đó nhấn màu hồng vào 1/2 bầu mắt. Lấy phấn màu cam đậm phủ bên trên và bên dưới mắt. Với makeup look này thì mình sẽ tô rất đậm màu cam lên cả má nữa. Dùng màu cam đậm nhấn lại một lần nữa trên gò má. Dùng cọ eyeliner có đầu cọ mỏng để kẻ một đường liner ngang với mí mắt. Đưa cọ từ phía đầu mắt rồi dần kẻ lên trên. Các bạn đừng kẻ một đường liner liền mạch nhé. Nối các đoạn liner vào với nhau thì sẽ dễ kẻ hơn. Mình dùng mi giả dày và dài thì sẽ rất phù hợp với cái makeup look này. Mình dùng kẹp mi kẹp để cho mi giả và mi thật hòa vào nhau. Dùng mascara chuốt thật đều nha mọi người. Dùng chì trắng kẻ ở mi dưới tạo hiệu ứng cho đôi mắt to tròn hơn. Dùng màu nâu nhạt kẻ viền nhẹ ở đầu và cuối mi giữa nhé. Dùng mascara chuốt mi dưới nha mọi người. Tạo khối cho khuôn mặt thon gọn hơn nào. Việc tạo khối cho sống mũi rất là quan trọng và điều này sẽ giúp cho sống mũi của chúng ta nhìn cao hơn và tây hơn. Highlight phần sống mũi luôn luôn là phần mình thích nhất. Dùng son màu hồng đánh lòng môi một chút. Sau đó dùng bút kẻ viền môi. Mình muốn đầu môi thật là nhọn và sắc nét. Tô đều son ra nào. Mình dùng bút kẻ lại viền môi cho nhọn thêm một chút. Dùng son màu nâu để tan đều vào lòng môi. Chúng mình hãy dùng che khuyết điểm để định hình lại môi nha. Highlight đậm đà là điểm nhấn của makeup look này. Một chút ở gò má, một chút ở dưới cằm và một chút ở đầu mũi nha mọi người. Thật ra mình rất dốt việc tạo hình tóc cho nên nếu mà mái tóc này không đẹp thì các bạn cũng thông cảm cho mình nha. Và nếu các bạn thích video này thì đừng quên like, share và subscribe kênh của mình nhé. Và hy vọng hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye!